Thánh thằng tiên đụng ơi ghét rồi, cái gì mình cũng ăn được hết trơn vậy trời. Bữa nay mình cũng đú chen ăn bắp non luộc cái mình chấm muối với người ta ha. Thấy mấy em gài hot gần gần luôn nè, thấy ai cũng ăn hết trơn, cũng tậu về 7-3 kg mình ăn thử. Mà cũng hỏi thiệt luôn nha, ăn vào thấy cái mùi vị nó làm sao, mình diễn tả lên đây cho người ta biết được không? Chứ nghe nói đâu là mấy cái bắp non này xịt dữ lắm nè, nhưng mà đem về luộc lên ăn luôn cả vỏ được không chờ. Nhưng mà chắc không có sao á, giờ này còn ngồi lồng tiếng được là bình thường rồi, ăn được bình thường nha. Chứ Thanh Tùng ơi, lỡ mà ăn vô rồi không có clip đăng lên luôn là lúc đó mới mệt nha, lúc đó là biết bị gì rồi đó. Rồi thì bữa nay em cũng đèo bồng bà mẹ của em nè, hết đâu cả 100 cành, đặt về 3 cái bắp non nè, 3 kg luôn, ăn cho đã. Bà nói mày đặt về mày ăn tới ông nội mày đặt dữ gì. Mà thiệt nha, không biết luộc lên ăn được mấy trái nữa, mà cái này tới 3 kg lận, cho nên là thôi luộc phân nữa được rồi. Chứ mà đem luộc hết một chút ăn không hết nha, là tới công chuyện với bà nữa, chứ lúc đầu là bà hâm trước rồi đó. Rồi thì mấy trái bắp bỏ vô chảo chế nước vô rồi luộc để đó đi. Giờ cái đi pha cái chén muối chấm nè, cái muối Tây Ninh đó tôi cho vô chén, xong rồi cho vô thêm xíu đường, rồi nặn tắt vô cái là khuấy đều lên là xong rồi đó. Còn mấy trái bắp thì luộc nước nó cũng sôi lên rồi nè, dỡ nắp ra cái trở qua trở lại cho mấy trái trên nó chín. Rồi cũng không biết cái này là bắp gì luôn nữa, nhưng mà luộc lên nè, cái nước nó vàng thấy bà luôn, nó vàng tới nỗi mà tôi tưởng đâu là nước của tôi không đó, chờ khúc mà chín rồi đó cái tôi chắc nước rồi nè, nó vàng khừ luôn á. Rồi thì khúc này là cái chảo bắp tôi luộc cũng chín rồi nè, thì tôi chắc nước ra xong rồi gấp bắp bỏ ra gỗ cho nó nguội. Rồi thì khúc này bà cô nội nào mà ham ăn hút uống thì ăn liền luôn đi cho nóng thấy bà nội luôn. Luộc chín rồi thì gấp ra để nó đi cho nó ráo nó nguội rồi hành lột ăn nghe, chứ hồi nó nóng dữ lắm. Mấy trái bắp non bao tử này là nghe nói ăn được luôn cả phần vỏ, cho nên là để nguyên luôn, rồi chấm vô cái dĩa nước chấm nè, rồi mà cả nhà mình ăn cùng với em luôn nha. Cảm nhận đầu tiên của em khi mà ăn vào đó thì thấy trái bắp nó giòn dữ lắm luôn. Nhưng mà em nhớ là mình ăn tự nhiên nó cũng giòn mà ta. Mấy trái bắp non này thường xào cho mấy cái món thập cẩm nè, nó chỉ có khác lạ một xíu là mình ăn luôn cả cái vỏ đó, thì thấy cái vỏ nó dai dai thôi à. Mà ông cố nội ở đâu có biết đâu, có nhiều trái cái vỏ nó già đó, cái chấm ăn luôn là ta nói khen nó đắng thấy bà luôn. Còn cái trái nào mà cái vỏ nó non non đó thì mình ăn cùng luôn, thì nó cũng thơm và ngọt nha. Nói chung là cái món này em thấy ăn cũng được nha mấy anh chị. Ai mà chưa ăn thử đây thì mua về mình luộc ăn thử đi nha. Nếu mà ăn có ngon thì khen ha, còn nếu mà ăn lỡ có dở đây thì đừng có nói là em xúi mua về ăn nghe chờ.